Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách lập bảng so sánh giá ở trong Excel. Thì chúng ta rất là thường xuyên gặp phải cái tình huống là chúng ta cần phải so sánh giá của các cái nhà cung cấp, đúng không ạ? Thế thì có nhiều bạn sẽ gặp khó khăn ở trong cái việc là phải so sánh giá như thế này. Và thường là các bạn sẽ phải báo cáo cho sếp của mình để sếp của mình sẽ lựa chọn cái giá của nhà cung cấp nào, đúng không ạ? Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ba cái trường hợp để các bạn có thể là so sánh giá được. Đấy, mình chia ra ba cái trường hợp. Đấy, trường hợp thứ nhất này, đấy, trường hợp thứ hai, đấy, và trường hợp thứ ba. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước một để các bạn có thể là biết cách các bạn có thể so sánh. Đây là một cái video nâng cao các bạn nhé. Đó, ứng dụng trong thực tế luôn. Cho nên là các bạn phải tập trung theo dõi thì các bạn mới có thể làm được các bạn nhé. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước. Như các bạn thấy trên màn hình là giá thấp nhất thì sẽ được tô màu xanh, còn giá cao nhất thì sẽ được tô màu đỏ. Tất cả mọi thứ đều tự động các bạn nhé. Thì chúng ta có những cái danh mục sản phẩm ở phía bên trái này, và ở trên này là danh mục nhà cung cấp. Ở đây mình đưa ra 10 nhà cung cấp ví dụ. Trong thực tế thì của các bạn thì cũng tùy các bạn nhé. Đấy, số lượng nhà cung cấp có thể thay đổi và số lượng hàng hóa cũng có thể thay đổi, đúng không ạ? Đấy, chắc chắn là trong thực tế sẽ rất nhiều, số lượng hàng hóa sẽ rất nhiều, đúng không ạ? Và số lượng nhà cung cấp thì có thể là nhiều hơn hoặc có thể là ít hơn, đúng không ạ? Thì các bạn có thể áp dụng cái cách của mình là các bạn có thể làm được một cái báo cáo để các bạn tìm được ra nhà cung cấp nào là giá thấp nhất, nhà cung cấp nào là giá cao nhất, đúng không ạ? Thì từ đó là sếp các bạn sẽ đưa ra cái quyết định rất là chính xác. Rồi thì chúng ta sẽ tiến hành từng bước một để chúng ta làm được cái bảng so sánh giá như thế này các bạn nhé. Rồi, để đầu tiên chúng ta làm cái bảng so sánh giá thì mình sẽ mở một cái file mới và mình chưa có làm gì cả. Nên như thế này. Đó. Thì chúng ta sẽ làm từng bước một để cho các bạn biết được là đầu tiên là chúng ta phải làm như thế nào. Tất cả những cái con số này là nhà cung cấp họ sẽ cung cấp cho chúng ta, đúng không ạ? Tất cả những con số này là nhà cung cấp sẽ cung cấp cho chúng ta. Ví dụ chúng ta cần mua danh mục hàng hóa, chúng ta cần mua là những cái sản phẩm này, và nhà cung cấp sẽ cung cấp giá của từng cái sản phẩm đó cho chúng ta, đúng không ạ? Thì chúng ta đưa cái thông tin giá của nhà cung cấp vào đây, sau đó chúng ta sẽ tiến hành chúng ta so sánh, chúng ta tìm ra cái giá nhà cung cấp nào là thấp nhất và giá nhà cung cấp nào là cao nhất, ví dụ thế. Ở trong cái ví dụ đầu tiên này thì mình sẽ tìm ra cái giá nhà cung cấp thấp nhất và sẽ tô màu xanh cho cái nhà cung cấp mà có cái giá thấp nhất đấy các bạn nhé. Thì đầu tiên chúng ta sẽ bôi đen cái phần này các bạn nhé. Rồi sau đó các bạn vào Conditional Formatting này, các bạn sẽ chọn là New Rule, các bạn bấm vào đây. Rồi thì nếu mà trường hợp để mà dễ hơn ấy thì các bạn có thể là làm như sau này. Các bạn sẽ tìm cái giá thấp nhất trước. Đấy, tìm giá thấp nhất trước như này, các bạn để dấu bằng ở đây, các bạn sẽ dùng một cái hàm min, đúng không ạ? Như thế này, các bạn sẽ chọn cái dòng này, sau đó Enter, và các bạn sẽ kéo công thức xuống như thế này. Đấy, như vậy là các bạn đã tìm được cái giá thấp nhất rồi, nhưng mà chúng ta chưa biết là cái giá thấp nhất này là của nhà cung cấp nào, đúng không ạ? Chúng ta chưa biết được giá thấp này là của nhà cung cấp nào. Nếu chúng ta tìm thủ công thì chúng ta cũng tìm được thôi, nhưng vấn đề là bây giờ chúng ta muốn là tự động cơ, đúng không ạ? Đấy, chúng ta muốn tự động. Thế thì để mà thể hiện những cái vị trí của những cái con số thấp nhất này thì chúng ta làm như sau. Chúng ta sẽ bôi đen toàn bộ cái bảng này các bạn nhé. Bôi đen toàn bộ bảng này, sau các bạn chọn Conditional Formatting. Tiếp theo các bạn sẽ chọn là New Rule như thế này, và các bạn sẽ chọn vào cái lựa chọn đây
Đấy, sau đó chúng ta sẽ nhập một cái công thức như sau. Các bạn nhập if này. Đấy, mở ngoặc ra, chúng ta chọn vào cái ô này và chúng ta không cố định cái ô này các bạn nhé. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta cho bằng cái giá trị ở cái cột min này, sau đó chúng ta phải cố định cột ở đây. Sau đó chúng ta bấm dấu phẩy và chúng ta viết true, còn lại là viết for. Rồi, chúng ta đóng ngoặc hàm if lại. Rồi tiếp theo chúng ta bấm vào format và chúng ta sẽ tô màu cho những cái giá trị thấp nhất đó. Chúng ta chọn thẻ fill và chúng ta sẽ chọn màu xanh để chúng ta tô màu nền. Sau đó chúng ta chọn OK và sau đó chọn OK. Đó. Như vậy là chúng ta đã thể hiện được là những cái con số thấp nhất này nó nằm ở vị trí nào rồi, đúng không ạ? Đấy, nằm ở vị trí nào rồi. Đó, các bạn nhìn thấy chính xác đúng không ạ? 95 này. Đấy, 131 này. Đấy, 13 này đúng không ạ? Đó, rồi tiếp theo là 80. Đấy. Chính xác đúng không ạ? Rồi, thế thì nếu mà trường hợp mà bạn giả sử bạn không biết tìm được nhà cung cấp ở đây ấy, thì bạn có thể là đưa ra giá thấp nhất ở đây và bạn làm như thế này thì cũng có thể nhìn được là cái nhà cung cấp nào là giá thấp nhất của từng cái loại sản phẩm này, đúng không ạ? Từng cái loại hàng hóa này. Nhưng mà để cho trọn vẹn cái báo cáo của chúng ta hơn ấy, thì chúng ta lên có một cái cột trung cấp như cột nhà cung cấp như này. Sau đó chúng ta sẽ lấy tên nhà cung cấp ra, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ làm như sau. Các bạn sẽ nhập dấu bằng và các bạn sẽ sử dụng cái hàm lookup các bạn nhé. Vì đây là một cái phần mà sử dụng kết hợp ở trong trường hợp là sử dụng Excel nâng cao các bạn nhé. Cho nên là với những bạn nào mà chưa học khóa Excel nâng cao của mình, không học khóa Excel Master của mình, thì chắc chắn là bạn sẽ thấy nó rất là mới và có thể là sẽ khó hiểu, đúng không ạ? Còn với những bạn mà đã từng học khóa Excel Master của mình rồi thì các bạn có thể xem, các bạn có thể hiểu được, đúng không ạ? Đó. Rồi, chỗ này mình để số 1 này. Đấy, mình để số 1 chỗ này mình chia cho mở ngoặc. Sau đó mình sẽ quét chọn cái dòng này. Mình quét chọn cái dòng này, sau đó mình cho bằng với cái ô min này và mình cố định cột, sau đó mình đóng ngoặc lại. Rồi tiếp theo là mình chuyển con trỏ xuống đây và mình quét cái dòng này. Sau đó mình cố định lại, sau đó chọn OK và mình kéo công thức xuống như thế này. Đấy, như vậy là chúng ta đã tìm được là giá thấp nhất của cái nhà cung cấp nào đó, đúng không ạ? Đây là giá thấp nhất này của cái nhà cung cấp này. Các bạn nhìn này, các bạn thấy này, đúng không ạ? Đây là giá thấp nhất của cái nhà cung cấp số 3 này, các bạn nhìn thấy không? Đó, nhà cung cấp số 3 nhé. Tiếp tục đây là giá thấp nhất của nhà cung cấp số 1 này, họ cung cấp này, thấy chưa? Đó, thì các bạn sẽ tương ứng với cái giá thấp nhất đó, các bạn sẽ tìm được ra là nhà cung cấp nào là đang bán cái mặt hàng đó với cái giá là thấp nhất, giá rẻ nhất, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta quan tâm hai cái thông tin này, đúng không? Giá thấp nhất và nhà cung cấp này, đúng không? Đây chúng ta giả định là chất lượng như nhau các bạn nhé. Chúng ta giả định là chất lượng như nhau, chứ còn nếu trường hợp mà giá thấp nhưng mà chất lượng không đảm bảo thì đương nhiên là cũng không OK, đúng không ạ? Đấy, thì đây chúng ta giả định là chất lượng như nhau, nhưng mà chúng ta cần việc là so sánh giá thôi, đúng không ạ? Rồi, đây là cái trường hợp đầu tiên, đúng không ạ? Các bạn thấy hay đúng không ạ? Rất là hay luôn. Và cái ví dụ của mình đây là có thể áp dụng được vào công việc thực tế. Đó. Nếu mà trường hợp bạn nào mà chưa đăng ký kênh của Mr. Cảnh Excel thì các bạn đăng ký kênh giúp mình nhé. Các bạn có thể bấm like và bấm vào cái chuông ấy. Mỗi khi mình ra một cái video mới thì các bạn có thể là cập nhật được ngay lập tức. Đó, thì các bạn sẽ không bỏ lỡ bất kỳ một cái video nào. Mình chuyên chia sẻ những cái tình huống thực tế ở trong công việc các bạn nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sang cái tình huống thứ hai, đúng không ạ? Tình huống thứ hai. Nếu mà trường hợp các bạn đã làm được như này cũng đã là tuyệt vời rồi, đúng không ạ? Đấy, thì bây giờ mình sẽ chia ra 3 cái tình huống để cho các bạn thích sử dụng cái tình huống nào thì các bạn cứ làm thôi, đúng không ạ? Rồi, chúng ta sang tình huống thứ hai. Bây giờ chúng ta sẽ cần phải tìm cái giá thấp nhất và giá cao nhất, đúng không ạ? Tìm giá thấp nhất và giá cao nhất, đúng không? Cũng tương tự như vậy thì chỗ này chúng ta sẽ sử dụng cái hàm min để chúng ta sẽ tìm cái giá thấp nhất, đúng không ạ? Tìm giá thấp nhất.
Đó, chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đúng không ạ? Giá cao nhất thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái hàm max để chúng ta tìm ra giá cao nhất ở đây. Ở cột bên này mình đang nhầm các bạn nhé. Giá cao nhất ở cột này các bạn nhé. Rồi, chúng ta tìm được ra giá thấp nhất và giá cao nhất rồi đúng không ạ? Rồi, thế thì tiếp tục nhé. Bây giờ chúng ta cũng muốn thể hiện là cái nhà cung cấp nào là cung cấp cái giá đó đúng không ạ? Đấy, và chúng ta tô màu cho những con số đó để chúng ta nhìn, quan sát sẽ rất là dễ đúng không ạ? Thì chúng ta làm tương tự, chúng ta bôi đen như thế này, bấm vào đây. Các bạn chọn New Rule. Chúng ta chọn vào đây. Vừa rồi là mình đã dùng cái địa chỉ ô này để chúng ta làm điều kiện đúng không ạ? Nhưng bây giờ mình sẽ không sử dụng cái địa chỉ ô đó nữa. Thì mình sẽ làm như thế nào để mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Mình làm như sau. Chỗ này mình cũng không có cố định nhé. Mình sẽ cho bằng hàm min như thế này này. Mình mở ngoặc ra. Mình sẽ chọn cái dòng này và chúng ta cố định cột các bạn nhé. Rồi chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta cũng phẩy này, chu này, for này. Đấy, chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta chọn format và chúng ta chọn màu xanh, chọn OK và OK. Đó, như vậy là chúng ta đã tô màu được cho những cái giá thấp nhất rồi đúng không ạ? Thế thì bây giờ chúng ta muốn tô màu cho những cái giá mà cao nhất thì chúng ta làm tương tự như vậy. Như các bạn thấy là vừa rồi mình không hề sử dụng cái cột min này để có thể định dạng được những cái giá thấp nhất màu xanh như vậy đúng không ạ? Đấy, thì các bạn có thể là áp dụng cái cách của mình theo cách 1 hoặc theo cách 2 được nhé. Các bạn tùy các bạn muốn thôi đúng không? Mình chỉ là chia ra nhiều cái tình huống cái cách làm các bạn nhé, để cho các bạn có thể là áp dụng được vào công việc của mình. Đấy, mình nghĩ là cái video của mình đây nó sẽ độc quyền ở trên YouTube, mình nghĩ là như vậy. Bởi vì hầu hết là mọi người, nếu mọi người sẽ tìm với từ khóa là so sánh giá trong Excel, cách nhập bảng so sánh giá trong Excel thì mọi người có thể là sẽ không tìm được những cái video so sánh giá thì có, nhưng mà để mà nó áp dụng được trong thực tế thì mình nghĩ là cái video của mình đây sẽ là độc quyền đó các bạn nhé. Thì các bạn có thể là xem và có thể áp dụng. Đó, thì mình sẽ chia sẻ những cái kiến thức rất là thực tế ứng dụng trong công việc luôn. Đấy, mình chỉ mong muốn rằng là các bạn ủng hộ mình và bằng cách là đăng ký kênh và bấm like và chia sẻ cho những người bạn bè mình biết để đến cái kênh YouTube của mình là kênh Mr. Cảnh Excel các bạn nhé. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ tìm ra những cái mã lớn nhất đúng không? Mã lớn nhất tức là cái giá cao nhất. Chúng ta cũng bôi đen như này. Sau chúng ta bấm vào đây và chúng ta chọn là New Rule đúng không ạ? Chúng ta chọn vào đây. Sau đó chúng ta lập một cái công thức hàm if như thế này. Chúng ta cũng sẽ chọn vào cái ô đầu tiên này, chúng ta sẽ không cố định và chúng ta cho bằng max đúng không ạ? Bây giờ chúng ta tìm lớn nhất mà, chúng ta cho bằng max và chúng ta quét chọn ở đây và chúng ta sẽ cố định cột các bạn nhé, cố định cột và chúng ta đóng ngoặc lại. Phẩy tiếp theo là true này, for. Đó, như thế này các bạn nhé. Sau đó các bạn chọn format và các bạn sẽ chọn cái màu cho mình thôi. Mình ở đây mình đang chọn màu đỏ. Tiếp theo là chúng ta chọn OK và sau đó là OK như thế này. Thì các bạn sẽ thấy là toàn bộ những cái giá cao nhất sẽ được tô màu đỏ. Đấy, các bạn có thể so sánh, các bạn sẽ nhìn, các bạn sẽ thấy chính xác luôn đấy. Đúng không ạ? Đấy, giá cao nhất luôn. Đúng không? Đấy. Thì đây là trường hợp mình làm thêm để cho trường hợp mà các bạn cần cái thông tin là giá thấp nhất này, giá cao nhất đúng không? Đấy, giả sử như vậy. Đó. Rồi thế thì giá trường hợp chênh lệch, chúng ta tính chênh lệch thì chúng ta sẽ lấy giá cao nhất và chúng ta sẽ trừ đi giá thấp nhất như thế này đúng không? Đó, ví dụ như vậy. Thì trường hợp các bạn làm báo cáo á, thì các bạn có đầy đủ thông tin cho sếp của mình xem, thì sếp của các bạn xem thấy các bạn làm rất là ok đúng không ạ? Sếp rất là thích và rất là hài lòng đúng không ạ? Đó, những cái bài này á, thì phải là bạn nào học khóa Excel Master của mình ấy, thì mới hiểu được, còn những bạn khác thì có khả năng là hơi khó hiểu một chút, thì các bạn cố gắng các bạn theo dõi và các bạn có thể làm theo nhé. Rồi bây giờ việc của chúng ta là cần phải tìm ra cái giá của cái nhà cung cấp cái giá thấp nhất đúng không ạ? Đó, thì chúng ta sẽ làm như sau nhé. Rồi thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Đấy, thì chúng ta làm như sau, chúng ta sẽ sử dụng cái hàm lookup như thế này. Đúng không ạ? Chúng ta bấm vào đây.
chúng ta chọn OK, đúng không ạ? Chỗ này chúng ta để là số 1, đúng chưa? Rồi chỗ này chúng ta sẽ để là 1 này, rồi chia cho mở ngoặc ra, đúng không ạ? Rồi chúng ta sẽ cũng cho vào đây, quét chọn cái dòng này, đúng không ạ? Chúng ta cho bằng với cái giá thấp nhất, đúng không ạ? Bằng với giá thấp nhất này, đúng chưa? Đó, sau đó chúng ta sẽ chúng ta sẽ cố gắng chúng ta phải cố định cột các bạn nhé, cố định cột. Đó, chúng ta cố định cột, hoặc là trường hợp này chúng ta có thể là không cố định cũng được, không sao nhé. Trường hợp mà chúng ta lập công thức, chúng ta có thể không cố định trong tình huống như thế này và chúng ta đóng ngoặc lại, không cố định cột N, đúng không ạ? Có thể nó sẽ bị lỗi gì đó, nhưng mà xong mình sẽ kiểm tra các bạn nhé. Tiếp tục mình sẽ quét chọn cái phần này, sau đó mình cố định F4 này và chúng ta chọn là OK. Đó, kết quả của chúng ta đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Kết quả ra chính xác, đúng không ạ? Đó. Rồi thì các bạn thấy này, nhà cung cấp số 10 là 95, đúng không? Số 10 95, đúng chưa? Là thấp nhất, đúng chưa? Nhà cung cấp số 3 sẽ cung cấp giá thấp nhất cho cái mặt hàng số 2 này. Đây, đúng không ạ? Thì các bạn có thể xem, các bạn quan sát này, nhà số 1 này. Nhà cung cấp số 1 cung cấp giá rẻ nhất cho cái mặt hàng này, đúng không ạ? Đó, thì các bạn thấy vậy là chính xác rồi. Bây giờ tiếp tục như vậy, chúng ta sẽ tìm cái nhà cung cấp mà bán giá cao nhất, đúng không ạ? Bán giá cao nhất. Thì nếu mà trường hợp mà tất cả các cái mặt hàng đều bán giá cao nhất thì khả năng là chúng ta sẽ loại đi, đúng không ạ? Đó, sẽ loại đi. Thì với cái cách so sánh giá như thế này ấy, thì để tối ưu ấy, thì có nghĩa là gì? Nghĩa là nếu mà mua cái mặt hàng số 1 này thì chúng ta sẽ chọn là nhà cung cấp số 10. Nhưng mà nếu mà mua cái mặt hàng số 2 này á, thì chúng ta sẽ chọn nhà cung cấp số 3. Đấy, nếu mà mua mặt hàng số 3 này thì chúng ta sẽ chọn nhà cung cấp số 1. Đúng không ạ? Đấy, mục đích chúng ta so sánh giá là để chúng ta tìm ra cái nhà cung cấp nào nó bán giá rẻ nhất, đúng không ạ? Đó, nhà cung cấp số 4, nếu cái mặt hàng số 4 nếu chúng ta muốn mua thì chúng ta sẽ tìm đến nhà cung cấp số 4 để mua cái mặt hàng này bởi vì giá rẻ nhất. Tương tự như vậy, nếu chúng ta mua cái sản phẩm số 5 này, nguyên vật liệu số 5 này chẳng hạn thế, hàng hóa tùy, đây chỉ là ví dụ, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ tìm đến là nhà cung cấp số 3, họ đang bán giá rẻ nhất, đúng không ạ? Đó, rất là tuyệt vời luôn, đúng không? Các bạn phải cần có được cái thông tin như thế này, nhà cung cấp nào và giá rẻ nhất là bao nhiêu, đúng không ạ? Đó, rất là tuyệt vời luôn. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta muốn có cái thông tin của nhà cung cấp mà giá cao nhất thì chúng ta làm tương tự như vậy thôi, đúng không ạ? Chúng ta dùng cái hàm lookup như thế này. Rồi, chúng ta chọn vào đây. Rồi, OK, chỗ này chúng ta để số 1 này, chỗ này chúng ta 1 này, chia cho mở ngoặc này. Đó. Tiếp theo là chúng ta quét chọn vào cái dòng này, đúng không ạ? Chúng ta không có cố định. Không cố định các bạn nhé. Rồi chúng ta cho bằng với cái ô mắc này, đúng không ạ? Và chúng ta đóng ngoặc lại. Tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn cái dòng này và sau đó chúng ta sẽ F4 cố định, sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta đang tìm cái nhà, đúng rồi, nhà cung cấp bán giá cao nhất, đúng không ạ? Đây, mắc đây, đúng không ạ? Nhà cung cấp số 4 các bạn nhìn đây, đúng không ạ? Mục đích chúng ta tô màu trước đó để chúng ta rất là dễ quan sát là cái giá thấp nhất và giá cao nhất và nhà cung cấp tương ứng thì nhìn nó rất là dễ nhìn. Chúng ta có thể quan sát bên này, chúng ta cũng có thể biết được nhà cung cấp nào giá thấp nhất, nhà cung cấp nào giá cao nhất. Nhưng mà để thể hiện được ra một cái danh sách như này thì chúng ta sẽ cần lập công thức. Với trong tình huống như này mình lập như vậy để cho các bạn có thể theo dõi được, các bạn có thể làm ra được, đúng không? Đó, mình nghĩ rằng là có rất nhiều bạn sẽ không làm được cái công thức như vậy, đúng không ạ? Đấy, cho đến khi mà xem được cái video của mình, đúng không ạ? Rồi, các bạn kiểm tra thấy nó có đúng không ạ? Đây là nhà cung cấp cao nhất là nhà số 1 này. Đấy, cái mặt hàng này thì nhà cung cấp số 1 là bán giá cao nhất, đúng không ạ? Đấy. Rồi cái mặt hàng số 3 này, mặt hàng số 3 thì nhà cung cấp số 6 sẽ bán giá cao nhất, đúng không? Tương ứng với những cái ô chúng ta đã tô màu đỏ là nhà cung cấp bán giá cao nhất cho từng cái loại mặt hàng tương ứng, đúng không ạ? Đó, thì đây là cái trường hợp số 2, đúng không? Các bạn thấy tuyệt vời không?
Đến đây là các bạn đã thấy quá là ok rồi đúng không ạ? Đấy, các bạn có một cái bảng so sánh giá này, các bạn có thể báo cáo cho sếp của mình đúng không? Đấy, rất là tuyệt vời. Rồi, bây giờ chúng ta lại tiếp tục sang cái trường hợp số 3, cái cách số 3 các bạn nhé. Rồi, cách số 3 thì chúng ta sẽ làm như sau. Cách số 3. Đấy, bây giờ cách số 3 thì chúng ta sẽ nâng cấp lên một chút xíu. Đấy, thì nó sẽ khó hơn một chút xíu các bạn nhé. Thì đầu tiên là chúng ta cũng sẽ cần phải tô màu cho những cái mã mà có cái giá là thấp nhất các bạn nhé. Chúng ta bôi đen đây và chúng ta cũng tương tự là chúng ta sẽ lập một cái công thức để chúng ta xác định cái việc tô màu đó. Chúng ta cần tô màu cho những cái mã hàng có giá rẻ nhất các bạn nhé. Rồi chúng ta cho bằng với hàm min đúng không ạ? Hàm min này. Đó. Chúng ta không có thêm cái cột min ở bên ngoài nữa, cho nên là mình sẽ cho bằng cái hàm min ở phía trong này các bạn nhé. Đó, bởi vì mình không có đưa cái giá min ra bên ngoài này thì mình sẽ phải đưa cái hàm min vào bên trong đây các bạn nhé. Đó, các bạn thấy có cái sự khác biệt đấy nhá. Đấy, các bạn đóng ngoặc lại này, sau đó các bạn giữ phẩy này và các bạn viết chu như này và for như này, sau đó các bạn sẽ đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta chọn format và chúng ta sẽ chọn cái màu sắc là màu xanh đúng không ạ? Chúng ta chọn ok. Đây mình chọn màu xanh làm ví dụ thôi, còn bạn thích chọn cái màu nào thì bạn chọn thôi đúng không ạ? Cái này nó chỉ là do sở thích của chúng ta thôi đúng không ạ? Rồi, như vậy là chúng ta đã tô được cái màu xanh đúng không ạ? Vừa rồi là chúng ta không hề có cái cột min như thế này, như ở trước là mình sẽ dùng cái cột min ở đây đúng không? Như cái trường hợp số 3 này mình không hề dùng cái cột min đó mà chúng ta vẫn có thể tô màu được đúng không ạ? Tương tự như vậy, bây giờ chúng ta cần tô màu cho những cái giá cao nhất đúng không ạ? Chúng ta cũng làm tương tự như vậy các bạn nhé. Đó. File này sẽ được để ở dưới cái phần mô tả của video, thì các bạn có thể là tải về và các bạn có thể thực hành theo các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ chọn vào cái ô đây. Rồi chúng ta cho bằng max đúng không ạ? Bây giờ là chúng ta sẽ tô màu cho những cái mã lớn nhất các bạn nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ cố định cột lại và chúng ta đóng ngoặc lại phẩy chu for như thế này. Rồi sau đó các bạn chọn format và sau đó các bạn chọn màu sắc thôi đúng không ạ? Chúng ta chọn ok và ok. Đó, rồi như vậy là ok rồi. Chúng ta đã tô màu được cho những cái mã mà giá thấp nhất là sẽ được tô màu xanh, còn giá cao nhất sẽ được tô màu đỏ đúng không ạ? Rồi, thế thì bây giờ chúng ta không có sử dụng cái cột min max ở ngoài này thì làm thế nào để chúng ta tìm được cái nhà cung cấp như vậy đúng không? Bây giờ nhé, giả sử bây giờ mình sẽ lập một công thức như này, mình sẽ lập một cái công thức để cho nó ra kết quả sai trước nhé, để cho các bạn hiểu nhé. Đấy, mình chọn hàm lookup này, mình cố tình lập một công thức để cho kết quả sai để các bạn nghĩ rằng là nếu các bạn làm bình thường thì các bạn sẽ không làm được như vậy. Một này, chia cho đúng không? Chúng ta làm như bình thường như này đúng không? Các bạn sẽ quét chọn cái phần này đúng không? Chúng ta cho bằng theo suy nghĩ bình thường chúng ta là sẽ làm như này đúng không? Chúng ta cho bằng min như này và chúng ta sẽ quét chọn ở đây và chúng ta cố định cột đúng không ạ? Cố định hoặc không cố định, trong tình huống này thì không cần phải cố định các bạn nhé, vì chúng ta kéo công thức xuống mà đúng không? Rồi thế thì đấy, bình thường là chúng ta sẽ lập như vậy đúng không? Rồi chỗ này là kết quả đúng không? Thì chúng ta sẽ quét chọn phần này và chúng ta cố định lại. Sau đó chúng ta chọn ok và bây giờ mình kéo công thức xuống này. Đó, các bạn thấy cũng ok luôn đúng không? Đấy, nếu mà trường hợp mà các bạn lập như thế này thì cũng ok. Nhưng mà đôi khi nhé, đôi khi các bạn lập công thức như vậy sẽ không được các bạn nhé. Đấy, đôi khi các bạn sẽ lập sẽ không được. Nếu mà trường hợp các bạn không lập được thì các bạn có thể lập một cái cách khác. Tí giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn. Đấy, giả sử các bạn lập như thế này thì nó ra như vậy, kết quả vậy là chính xác đúng không ạ? Các bạn lập như vậy là chính xác. Đó. Nhưng mà đôi khi nhé, các bạn tùy theo cái phiên bản máy của các bạn nhé. Máy của mình đang là phiên bản là Office 2016. Nếu trường hợp các bạn dùng cái phiên bản Office khác thì mình sẽ không chắc chắn là nó sẽ ra đúng như thế này. Đó, ngay cả khi các bạn lập đúng công thức. Đây là cái cách thứ nhất nhé. Cái cách, nếu mà cái cách này ấy, mà các bạn làm nó không được nhé, thì các bạn sẽ làm như sau. Mình sẽ làm ra phía bên ngoài này các bạn nhé. Đấy, để cách 2 cho các bạn biết. Rồi chúng ta cũng sẽ sử dụng cái hàm lookup như thế này.
chúng ta bấm vào đây đúng không ạ? Đó, chỗ này vẫn là số 1 này, chỗ này mình để là số 1 này, các bạn chia cho mở ngoặc ra. Các bạn sử dụng một cái hàm offset cho mình ở chỗ này, chúng ta mở ngoặc ra, chúng ta sẽ chọn vào cái ô này và chúng ta phẩy này, 0 này, phẩy này, 0 phẩy 0 này. Đấy, chỗ này 1 này, phẩy này, 10 này. Nếu mà bạn nào không hiểu cách sử dụng hàm offset thì các bạn có thể là xem cái video trước của mình hướng dẫn rất là chi tiết hàm offset là gì và cách ứng dụng nó như thế nào các bạn nhé. Các bạn có thể xem ở trong kênh của mình có nói rất là chi tiết rõ nó rồi. Ở trong cái bài này là mình sẽ hướng dẫn cách sử dụng nó thôi các bạn nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ chọn hàm min như thế này, sau đó các bạn sẽ bấm vào đây. Đó, sau đó chúng ta sẽ chọn là chúng ta sẽ cần phải đóng ngoặc lại đúng không ạ? Đóng ngoặc lại và chúng ta đóng ngoặc lại một lần nữa. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn cái phần này và chúng ta sẽ cố định lại. Rồi, sau đó chúng ta chọn OK và các bạn kéo công thức xuống như thế này. Đó, các bạn thấy chưa? Nếu mà trường hợp các bạn giỏi Excel là các bạn có thể làm được rất là nhiều cách luôn các bạn nhé. Các bạn làm được rất là nhiều cách, không bao giờ có một cách làm. Các bạn chú ý là điểm đấy, do chúng ta có biết hay không thôi, chứ còn luôn luôn có rất là nhiều cách làm các bạn nhé. Đấy, đây là một cách này, đúng không ạ? Đây là một cách các bạn nhé. Còn đây là cách thứ hai, thì tùy các bạn thích dùng cách nào thì các bạn dùng, đúng không ạ? Đó. Rồi thế thì tương tự như vậy, bây giờ hàm max đúng không? Chúng ta sẽ làm cái cách 1 trước nhé. Chúng ta sẽ dùng cái hàm lookup để chúng ta tìm ra cái nhà cung cấp bán giá mà rẻ nhất, cao nhất, đúng không ạ? Đấy, đúng không? Chúng ta chọn vào đây. Và chúng ta chọn OK này, chỗ này là số 1 này, chỗ này cũng là số 1 luôn, chia cho mở ngoặc ra. Và chúng ta sẽ quét chọn toàn bộ cái phần này đúng không ạ? Đó, chúng ta cho bằng với max đúng không ạ? Chúng ta mở ngoặc ra và chúng ta sẽ quét chọn phần này tiếp theo và chúng ta sẽ đóng ngoặc lại và đóng ngoặc một lần nữa lại. Sau đó chúng ta sẽ quét chọn cái phần này đúng không ạ? Và chúng ta cố định lại. Rồi chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống. Đó, thì các bạn thấy là nhà cung cấp cao nhất đúng chưa? Xuất hiện chính xác luôn. Đây nhà cung cấp cao nhất đây đúng không ạ? Đó, các bạn có thể quan sát. Mình hướng dẫn rất là chi tiết và rất là cụ thể luôn, và nó mang tính chất ứng dụng thực tế đúng không ạ? Chắc chắn là với những bạn mà làm liên quan đến giá cả thì chắc chắn là các bạn sẽ phải so sánh giá rồi, bởi vì sếp của các bạn sẽ yêu cầu các bạn cái việc đó đúng không ạ? Đấy. Rồi đây là cái cách mà chúng ta sẽ sử dụng cái hàm lookup để chúng ta sẽ tìm ra cái nhà cung cấp mà bán giá cao nhất. Nếu mà chúng ta dùng cái cách số 2 này thì chúng ta làm như nào? Chúng ta cũng tương tự như vậy đúng không ạ? Thì chúng ta làm như sau. Chúng ta nhập cái hàm lookup như thế này đúng không ạ? Chúng ta chọn OK đúng không ạ? 1 này, các bạn đây để số 1 nhé, chia cho mở ngoặc này. Đấy. Các bạn sẽ mở ngoặc ra và các bạn sẽ chọn vào ô này. Rồi, phẩy 0 phẩy 0 phẩy 1 phẩy 10 đúng không ạ? Chúng ta đóng ngoặc lại và chúng ta cho bằng với nhà cung cấp max đúng không ạ? Chúng ta quét chọn cái phần này, sau đó chúng ta đóng ngoặc lại. Tiếp theo là chỗ này chúng ta sẽ quét chọn cái phần mà nhà cung cấp mà chúng ta muốn thể hiện đúng không ạ? Sau đó chúng ta chọn OK max. Đó, các bạn thấy không? Có một cái gì đó không được đúng không ạ? Không đúng. Đó, để mình sẽ kiểm tra lại các bạn nhé. Đấy, giống như mình nói với các bạn đấy, thì không phải lúc nào nó cũng ra chính xác đâu đúng không ạ? Như các bạn thấy này. Đó. Chúng ta thiếu một cái gì đó. Chúng ta thiếu một cái dấu ngoặc các bạn nhé. Chúng ta thiếu một cái dấu ngoặc. Đó. Thì nếu mà trường hợp mà chúng ta làm nhiều là chúng ta sẽ biết thôi đúng không ạ? Chúng ta thiếu một cái dấu ngoặc các bạn nhé. Chúng ta thiếu một cái dấu ngoặc ở đây. Đó, như vậy đó. Sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống. Rồi, OK. Đấy, thì các bạn thấy chưa? Đấy, nhà cung cấp ở đây và đây là giống nhau đúng chưa nào? Đó, hai bên này giống nhau này. Còn bên này và bên này là giống nhau rồi. Đúng không ạ? Các bạn thấy hay không ạ? Đấy, cái trường hợp này là rất là sử dụng rất là nhiều trong thực tế luôn. Đó, thì mình đã hướng dẫn các bạn cái cách để mà lập bảng so sánh giá ở trong Excel rồi. Và các bạn thấy hay thì các bạn hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm like và chia sẻ. Nếu bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì các bạn có thể đăng ký kênh ủng hộ mình các bạn nhé. Đấy, mình là Mr. Cảnh Excel.
Mình chuyên đào tạo Excel cho người đi làm các bạn nhé. Nếu trường hợp các bạn muốn giỏi thì các bạn có thể là liên hệ với mình, và trường hợp các bạn mất và liên hệ với mình các bạn nhé. Đó, cảm ơn các bạn đã theo dõi, và đừng quên là đăng ký để bấm vào cái chuông ấy để cập nhật những cái video mình chia sẻ mới nhất. Đấy, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.